Hello mọi người, chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Thunderstorm Go. Và trong video của ngày hôm nay, mình sẽ mang đến cho các bạn các trận đánh Go Battle League thuộc khuôn khổ giải Play League với một team, đó chính là Malama League. Ở backline sẽ là sự hỗ trợ của Dunsparce và Jumplup. Trước kia thì mình cũng đã share cho các bạn một team, đó là Malama, Dunsparce và Azumarill. Tuy nhiên gần đây thì mình thấy ở Play League dường như xuất hiện rất nhiều các Pokemon hệ cỏ ở backline kiểu như Superior, Chestnut, thậm chí là một số Pokemon xuất mang hệ cỏ thép như là Ferrothorn. Do đó Azumarill và cả Dunsparce sẽ tương đối là struggle với các Pokemon này, do đó mình quyết định thay vị trí của Azumarill bằng Jumplup. Và team này cũng hoạt động thật sự là tương đối hiệu quả ở mức rank từ 2500 cho đến 2750, có nghĩa là từ rank Veteran lên Expert đấy các bạn ạ. Cụ thể thì với team này chúng ta sẽ đánh như thế nào và cách thức vận hành như ra sao thì mình mời tất cả các bạn đi vào nội dung chính của ngày hôm nay nha. Trận đấu đầu tiên chúng ta có Clockside League. Đây là một league tương đối tốt cho Malama và đối phương đã ngay lập tức swap sang Pokemon thứ hai của họ, đó là Dewgong. Dewgong hoàn toàn có thể chơi được một đòn Super Power, và nếu như đòn Super Power này đi chúng không lấy được shield của đối phương mà sẽ ngay lập tức nhảy sang Dunsparce. Dunsparce hoàn toàn có thể thắng được Dewgong trong các kèo mà chúng ta có shield, dẫu cho bị sức tấn công bị giảm đi bởi các đòn Ice Wing. Tuy nhiên đòn Rock Slide và Fast Move, đó chính là Ronald, đều đánh Super Facility lên trên Dewgong. Và có vẻ như để chắc chắn có thể thắng được matchup Switch này thì mình cần phải down một shield, bởi vì một đòn Rock Slide nữa vẫn không đủ sức để hạ được Dewgong, do sức mạnh của Dunsparce đây bị giảm đi bởi hai đòn Ice Wing liên tiếp. Đòn Rock Slide tiếp theo không ngoài đó mình bắt buộc phải down shield để có thể bảo vệ được Switch. Đòn Ice Wing đã làm giảm đi sức tấn công của trung cấp đi khá nhiều, tuy nhiên mình đã giành được Switch và tích trữ được khá năng lượng trên Dunsparce. Khi mà Clockside quay trở lại, mình hoàn toàn có thể thả được đến 2 Moodry Runs, và hy vọng rằng Malama của mình có thể tung được thêm một đòn Sharp Move trước khi bị dính hai đòn Sharp Move đến từ phía Clockside, đồng thời đảm bảo cho việc Jumplup không phải đối đầu với Clockside ở backline. Clockside bây giờ đã thật sự có quá nhiều năng lượng sau khi hoàn toàn farm down Dunsparce của mình. Mình quay trở lại với Malama và Clockside hoàn toàn có thể tung ra các mùa Earthquake để hạ gục Malama của mình. Mình chấp nhận không siêu đòn đầu tiên và mình đã kho được đòn Slug Bomb rất tốt. Đa phần các Pokemon Clockside mình xuất hiện ở giải playlist thời gian gần đây đều đi bộ move là Slug Bomb và Earthquake thay vì Stone Edge như thường lệ, bởi vì Slug Bomb có thể đánh hiệu quả lên các Pokemon kiểu như là Azumarill, hay thậm chí là có thể bào máu được những Pokemon mang hệ cỏ như là Superior hoặc là Chestnut. Đòn foul play đến từ phía Malama dễ dàng hạ gục được Clockside, và Pokemon cuối cùng của đối phương là Ferroligate. Mình bắt buộc phải tung ra được hai đòn chặt mu, không như vậy mà đối phương chỉ còn một siêu, do đó mình chỉ cần tung một đòn chặt mu để lấy được siêu cuối cùng của Ferroligate và để cho Jumplup kết thúc game đấu này cho mình. Ferroligate hoàn toàn có thể đánh bại được Jumplup nếu như đối phương tung được một đòn Ice Beam đi trúng đích, và đối phương đã làm được điều đó. Tuy nhiên Jumplup vẫn kịp thời sạc được một đòn Energy Ball và đưa Ferroligate vào tầm, mà Pokemon này hoàn toàn phải luôn tham giao Ferroligate để giúp mình nhận được chiến thắng trong trận đấu đầu tiên. Good game. Game đấu thứ hai chúng ta có một Howlix, đó chính là Pangoro. Pangoro hoàn toàn có thể làm cỏ hai Pokemon của mình, đó chính là Malama và cả Dunsparce, cho nên càng sớm càng tốt mình phải tung một move Super Power để lấy được shield. Tuy nhiên đối phương đã không shield đột Super Power, có lẽ họ cho rằng mình đã cố tình bay shield và đối phương đã ngay lập tức đầu hàng. Có lẽ backline rất yếu với Malama. Good game, một trận đấu cực kỳ nhanh, có lẽ là nhanh nhất trong lịch sử của Go Battle League các bạn ạ. Trận đấu tiếp theo chúng ta có Ferroligate League, và đây không phải là Shadow Ferroligate. Mình hoàn toàn có thể trang được một đòn chặt mu Hydro Cannon, và hy vọng rằng hai đòn chặt mu từ Malama, một lấy shield và một có thể đưa Ferroligate vào tầm một trong hai Pokemon ở backline có thể farm down được. Ferroligate tiếp tục farm và thực hiện thêm một đòn Hydro Cannon trước khi mình kịp sạc được mu Super Power. Điều này khiến cho tình hình trở nên khó khăn hơn. Mình bắt buộc phải shield cho Malama để có thể tung được một đòn Super Power, và Super Power đã lấy được shield thứ hai từ phía Ferroligate. Mình ngay lập tức swap sang Dunsparce. Dunsparce là một Pokemon xây swap tương đối tốt ở giải Village, và đối với Non Shadow Ferroligate chúng ta hoàn toàn có thể trang được đến hai đòn đặt môn Hydro Cannon.
Ở backline đối phương có Malama, một team như là Roligay Delete. Ở backline có Malama thì làm cho mình liên tưởng rằng Pokemon cuối cùng của họ có thể hoặc là Mandibuzz hoặc là một Pokemon mang hệ đất kiểu như là Clodside. Nếu như đó là Clodside thì tình hình sẽ trở nên tương đối là khó khăn, bởi vì Jumpluff hoàn toàn không thể thắng được cả Clodside và Ferligate cho dù đâm được up shield. Dunsparce của mình đã bị hạ gục bởi một đòn Super Power đến từ phía Malama, và không ngoài dự đoán ở backline của đối phương có Clodside. Clodside với các đòn Poison Sting kèm theo đó là các trap move Slug Bomb sẽ hoàn toàn hạ gục được Jumpluff rất dễ dàng. Ngoài ra thì bộ trap move của Jumpluff cũng không gây ra được quá nhiều tổn thương cho Clodside, chỉ có mỗi đòn Energy Ball là đánh neutral, còn Aerial Ace nếu tung đòn này thì chỉ như gãy ngứa cho Clodside mà thôi. Mình đã chấp nhận ở lại với Jumpluff và sang thêm một đòn Slug Bomb. Slug Bomb đã đưa vào tầm mà Pokemon Clodside của đối phương có thể dễ dàng tham giao được Jumpluff của mình. Đòn Energy Ball thứ hai vẫn đi trúng đích, và đối phương mình đã kịp thời CMB của đối phương ở đòn thứ ba, nhưng Fairley của đối phương vẫn còn tương đối khỏe và có thể dễ dàng farm giao cả Malama lẫn Jumpluff của mình. Điều này thật sự rất tệ. Slug Bomb hạ được Jumpluff và Fairley quay trở lại hoàn toàn Shadow Claw farm giao Malama của mình. Game đấu tiếp theo chúng ta có một league khó, đó chính là Azumarill. Ở backline, Dunsparce và Jumpluff sẽ có một matchup tốt hơn Azumarill so với Malama. Mình lần này đã quyết định tung đòn chặt move Super Power trước khi Azu có thể sạc lên được một đòn Play Round. Sau đó mình đã nhảy sang Dunsparce để catch được đòn có lẽ là đòn Play Round đến từ phía Azumarill. Play Round đi trúng đích, và ở backline của đối phương một lần nữa có Clodside. Mình rất may mắn khi đã try out được Clodside trong tình huống này, bởi vì Jumpluff của mình hoàn toàn không thể thắng được Clodside trong các kèo đấu có shield. Ngoài ra Malama của mình vẫn còn đang tích trữ một vài năng lượng, do đó mình hoàn toàn có thể xử lý được Clodside khi mà Dunsparce của mình bị hạ gục. Tiếp tục là một đòn Durance nữa của Dunsparce đã đưa Clodside vào tầm, mà một đòn Durance nữa là đủ để hạ gục con này. Đối phương nhận ra điều đó và họ đã timing cực kỳ tốt trước khi tung ra một đòn chặt move, có lẽ đó chính là không phải lệ không sai, đó chính là Slug Bomb để hạ gục được Dunsparce của mình tung ra Malama và hoàn toàn farm down Clodside của đối phương để có rất nhiều năng lượng cho Malama. Trong tầm này thì mình cho rằng mình cần phải swap sang Jumpluff để draw out được Pokemon ở backline của đối phương, mà mình đã draw out được Shadow Trebian. Shadow Trebian hoàn toàn có thể hạ gục được Jumpluff trong các kèo đấu có shield. Tuy nhiên trong các kèo không shield thì hai đòn Aerial Ace cùng với Fairy Wing mình cho rằng vẫn không đủ để KO được Trebian, và mình cần phải có đến 3 chặt mua. Đòn Aerial Ace đầu tiên đã lấy được shield từ Trebian và tiếp tục là một đòn Aerial Ace nữa. Trebian của đối phương còn tương đối là ít HP và có thể bị hạ gục bởi một đòn Aerial Ace nữa, do đó mình đã shield đòn Aqua Tail này và tiếp tục tấn công với một đòn Aerial Ace khác. Nếu như đòn này lấy được shield cuối cùng của đối phương, mình sẽ ngay lập tức nhảy ngược về Malama và tung một đòn. Tuy nhiên đối phương đã chơi tốt khi swap ngược lại Azu để catch đòn Super Power đến từ phía Malama. Điều này cũng không quá quan trọng, bởi vì mình vẫn đang up shield và Azu của đối phương cũng không có quá nhiều năng lượng. Mình cần phải đưa Azu vào trong tầm mà một đòn foul play có thể KO được, và đồng thời mình còn phải tích trữ được năng lượng để đủ để tung một đòn Super Power lên trên Drapion khi Pokemon này quay trở lại. Đòn foul play đến từ phía Malama đã đi trúng đích và mình còn phải farm Azu thêm một vài nhịp nữa, và mình cho rằng mình không thể kịp thời farm ra Azu với fast move, do đó mình đã tung thêm một đòn Super Power để hạ gục được Azu. Khi Trebian quay trở lại thì mình ngay lập tức swap sang Jumpluff để bắt buộc Trebian có thể đưa xả năng lượng, và Trebian đã tung ra đòn Crunch. Mình cho rằng Aqua Tail là đủ sức để KO rồi, nhưng đối phương đã chơi tương đối là cẩn trọng, nhưng điều này cũng không quá quan trọng, bởi vì dù sao đối phương cũng sẽ giành chiến thắng trong game đấu này, bởi vì đòn Crunch đến từ phía Trebian vẫn là thừa sức để hạ gục được Malama của mình. Game đấu tiếp theo chúng ta có Shadow Dragonite Delete. Shadow Dragonite là một Pokemon
rất mạnh ở giải Qualish. Nếu như trong các trận đấu neutral thì Shadow Dragonite với 2 shield hoàn toàn có thể xử lý để 1 đến 2 Pokemon của các bạn. Mình đã shield được đòn Dragon Claw đến từ phía D9 và phản công lại với đòn Foul Blade và lấy được shield đầu tiên của đối phương. Tiếp tục là một đòn chọc mu nữa đến từ phía Malama của mình và lần này là Super Power. Nếu như D9 không shield đòn này thì đòn Super Power sẽ dễ dàng hạ gục được Shadow Dragonite của đối phương. Sau khi hạ gục được Dragonite, đối phương đã tung ra Pokemon thứ hai của họ là Azumarill. Mình đã tung ra Dunspace và đối phương chọn ở lại với Azu. Điều này làm cho mình nghĩ rằng ở backline của đối phương có thể có một Pokemon nào đó yếu với Dunspace. Có thể kể đến là Toxapex chẳng hạn, hoặc thậm chí đó cũng có thể là một Pokemon mang thể độc như là Clockside khác. Dù sao mình bắt buộc cũng phải chọn ở lại với Dunspace và liên tục tung ra các chọc mu để hy vọng có thể hạ gục được Azumarill của đối phương. Hai đòn Driven đi trúng đích và Azumarill của đối phương đã sạc được đến 2 chọc mu. Mình siêu đòn Brave Round và hy vọng rằng mình có thể outpace Azumarill ở đòn tấn công sắp đến. Mình tung thêm một đòn Drill Runs nữa để chắc chắn thắng được Azumarill trong kèo đấu Switch này. Đồng thời, Pokemon cuối cùng của đối phương chỉ là Ferrothorn. Đây là một matchup có thể giành thắng lợi cho trong lớp miễn là Ferrothorn không đi đòn Flash Cannon. Thậm chí nếu như Ferrothorn đi đòn Flash Cannon thì hai đòn Flash Cannon vẫn không đủ để hạ gục được trong lớp. Sau khi đòn Duran đi trúng đích, mình đã nhảy sang Jumpluff và Jumpluff cần phải có đến 3 Fast Move Aerial Ace để có thể hạ gục được Ferrothorn. Có vẻ như bộ move của Ferrothorn của đối phương sẽ là Thunder và Power Whip. Nếu như Thunder thì Ferrothorn cũng cần đến 3 chặt move để có thể hạ gục được Jumpluff của mình. Bởi vì các đòn Thunder của Ferrothorn là non-stat và Jumpluff là một Pokemon cực kỳ trâu. Mình nghĩ rằng đối phương cần phải có đến 4 chặt move để có thể hạ được Jumpluff các bạn ạ. Đòn Aerial Ace tiếp theo đến từ phía Jumpluff. Hai đòn Aerial Ace liên tiếp đã đi trúng đích và lần này chắc chắn mình sẽ lấy được shield của đối phương. Nếu như lần này mình lấy được shield của đối phương thì một đòn Thunder trong lớp hoàn toàn có thể trang được một đòn Thunder nữa. Đúng như vậy, và mình đã CMB đối phương ở đòn Aerial Ace này và Aerial Ace chắc chắn sẽ KO được Ferrothorn của đối phương để về chiến thắng cho mình trong game đấu lần này. Với game đấu tiếp theo, chúng ta một lần nữa có Azure League. Lần này mình vẫn quyết định chọn lại với Malama và hy vọng rằng có thể cast được Sharkmo lên trên Space. Nhưng có lẽ lần này mình đã timing không được tốt khi thả đòn Super Power để trên CMB đòn Playground của Azure. Đó là lý do mình không thể swap sang lên Space được. Mình đã phải đao shield đầu tiên để chặn đòn tấn công từ phía Azure, và đó chính là Ice Beam. Ngay lập tức mình đã swap sang lên Space và đối phương đã tung ra Pokemon thứ hai của họ, đó chính là Clockside. Bởi vì Squid mất nửa trên, do đó mình đã quyết định thả trên Alignment và không để đối phương sneak bất kỳ chọc move nào. Clockside bắt buộc phải thả đến 2 chọc move Earthquake để có thể hạ gục được lên Space. Một đòn Earthquake vẫn là không đủ, kèm theo một đòn Sub Bomb nữa vẫn là không đủ để hạ gục được lên Space của mình. Đòn Driven đến từ phía Space đã đi trúng đích và mình cần thêm một đòn chọc move nữa để có thể hạ gục được Clockside. Đối phương đã nhanh tay hơn và tung một đòn Slug Bomb đi trúng đích. Mình quay ngược trở lại với Malama và đối phương đã tung ra Pokemon cuối cùng của họ, đó chính là Travian. Malama của mình hy vọng rằng có thể sang được một đòn Crunch đến từ phía Shadow Travian và mình đã sang được dễ dàng chọc move đó. Mình phản công lại với đòn Foul Play, hy vọng rằng có thể lấy được shield đầu tiên từ Shadow Travian và sau đó mình quyết định tung một đòn Super Power để đưa Pokemon này vào trong tầm mà mình có thể Farewell Farm sao được. Super Power đến từ phía Malama đi trúng đích và đối phương cũng không có quá nhiều cơ hội để farm quá nhiều năng lượng cho Malama của mình. Mình tung ra Jumpluff và hy vọng rằng Fabian không đi đòn Slug Bomb, có vẻ như đó là Aqua Tail và Crunch. Đối phương đã sai lầm khi chọn thả chặt mua ngay lập tức. Clockside quay trở lại, mình quyết định farm thêm một vài đòn nữa trước khi thả đòn Aerial Ace. Lần này Aerial Ace đã đi trúng đích và hạ gục được Clockside của đối phương. Có lẽ như đối phương sẽ chọn quay trở lại với Azure. Không ngoại lệ,
Azure quay trở lại và mình cần phải shield đòn này. Đây chắc chắn là Ice Beam. Và sau khi shield được đòn Ice Beam này, mình cần phải tung một đòn Energy Ball đi trúng đích kèm theo một đòn chặt mu bất kỳ nào đó mới có thể hạ gục được Azure. Azure là một Pokemon rất trâu các bạn ạ. Ngoài ra thì Jumpluff không phải là một Pokemon có sức tấn công ấn tượng. Mình cần phải nhảy sang Dunsparce và thả chặt mua ngay lập tức. Và đối phương đã tung ra Drapion. Drapion sẽ bị hạ gục bởi một đòn Drill đến từ phía Dunsparce của mình. Azure quay trở lại và đây là một Simultaneous KO đến từ phía hai Pokemon. Nhưng mình vẫn còn đó. Jumpluff do đó mình đã nhận được trong game đấu vừa rồi. Good game. Game đấu tiếp theo chúng ta có Dunsparce, D-League và Malama hoàn toàn có thể giành được chiến thắng miễn là chúng ta thả được đòn Super Power đi trúng đích. Mình quyết định thả đòn Super Power trước khi Dunsparce sạc được hai đòn Drill Run, và nếu như đòn này trúng đích mình sẽ nhảy sang kèo Mirror không, như vậy là đòn này đã không trúng đích. Mình cũng kịp thời nhảy sang kèo Mirror và catch được đòn Drill Run đến từ phía Dunsparce của đối phương. Ở backline đối phương có Orangurus, quả là một lựa chọn rất là spicy các bạn ạ. Orangurus mình cho rằng bộ move trong giải Greylich lần này sẽ là Confusion ở vị trí fast move và chặt move sẽ là Trailblaze và Brutal Swing. Oranguru rất trâu bò, chúng ta cần phải có đến 3 đòn chặt move đi trúng đích đến từ phía Dunsparce mới có thể hạ gục được Pokemon khi đột này. Nếu như đây là một đòn Trailblaze thì mình cho rằng vẫn không đủ sức để KO được Dunsparce của mình. Mình đã ngay lập tức quay ngược trở lại Malama và không shield bất kỳ đòn chặt move nào đến từ phía Oranguru, nhưng ở backline đối phương vẫn còn đó một Azure rất mạnh mẽ. Mình còn phải tung được các chặt move để đưa Azure vào trong tầm mà một đòn Energy Ball đến từ phía Jumpluff để đủ sức hạ gục được Pokemon này, đồng thời là cho Pokemon ở backline của mình đó chính là Jumpluff có sẵn năng lượng để thi đấu với các Pokemon còn lại của đối phương là Orangurus và Dunsparce. Mình đã chấp nhận không shield và đặt chọn niềm tin vào Jumpluff của mình. Jumpluff cần phải shield đòn chặt move Ice Beam này đến từ phía Azumarill. Đồng thời nếu như đối phương quay trở lại với Dunsparce thì mình cần phải tích trữ thêm sẵn một ít năng lượng nữa. Mình đã sạc được đến gần như 100% năng lượng và thả đòn Energy Ball trước khi Azure có thể lên được chặt mua Ice Beam thứ 3 và Energy Ball dễ dàng hạ gục được Azure. Dunsparce của mình hoàn toàn có thể tranh được một đòn Rock Slide, và khi mà đối phương lên được đòn Rock Slide thứ 2 thì mình cần phải cố gắng catch được nó lên trên của Dunsparce của mình. Xin lỗi các bạn, hôm nay giọng của mình không được tốt. Và đòn Rock Slide đến từ phía Dunsparce đã đi trúng đích. Và Dunsparce của mình vẫn sống sót qua được một đòn Rollout đến từ phía Dunsparce của đối phương và tung một đòn Rerun. Điều này tạo điều kiện cho mình có thể kết thúc game đấu này với một thắng lợi. Mình chỉ cần tung ra một đòn chặt move đi trúng đích nữa là có thể hạ gục được Dunsparce của đối phương. Khi mà Orangurus quay trở lại, mình chỉ việc tung một đòn chặt move đi trúng đích là có thể hạ gục được Pokemon này. Orangurus quay trở lại và đòn Aerial Ace đến từ phía Jumpluff là đủ sức để hạ gục được Pokemon của đối phương, chứ mình giành được chiến thắng trong game đấu này. Good game. Game đấu tiếp theo chúng ta có Mirror Malamalik. Matchup này là tốt hay xấu sẽ phụ thuộc vào chỉ số tấn công của Malama. Mình đã quyết định thả Foul Play trước khi đối phương sạc được đủ hai đòn Super Power, và Malama của mình thả đòn Foul Play đi trúng đích. Đối phương phản công lại và mình cho rằng đây có thể là đòn Foul Play. Để chắc ăn thì mình phải shield để phòng trường hợp đây là đòn Hyper Beam. Mình shield chính xác đòn Foul Play và tiếp tục thả thêm một đòn Foul Play nữa để đè mặt lên trên Malama của đối phương. Foul Play trúng đích, không lấy được shield đầu tiên của đối phương, đã lấy được shield đầu tiên của đối phương, và mình lần này đã chấp nhận sang đòn Foul Play của đối phương. Và có vẻ như chỉ số tấn công của Malama của đối phương là cao hơn, do đó họ đã kịp thời xả được đòn Super Power để hạ gục Malama của mình. Một quyết định tung ra Jumpluff và ở backline của đối phương vẫn còn một Dunsparce.
Sau khi sạc được một ít năng lượng lên trên Jump Club, mình đã nhảy sang turn space của mình. Nếu như một matchup mà các bạn gặp turn space đối đầu với Jump Club và turn space là Pokemon vừa được swap vào, thì mình cho rằng các bạn vẫn nên thả một Charmu. Điều này sẽ tạo điều kiện cho turn space của bạn. Chỉ việc tung 2 đòn Charmu đi trúng đích là hạ gục được đối phương trong kèo đấu Mirror. Tuy nhiên mình vẫn không cần phải thắng Switch, bởi vì Malama của đối phương hoàn toàn có thể farm down turn space của mình để có thể có được rất nhiều năng lượng. Và sau khi đối phương nhận ra rằng mình sẽ không cố gắng giành Switch, họ đã farm thêm tiếp, mình nhận ra điều đó và ngay lập tức quay trở ngược lại Jump Club. Tuy nhiên điều này cũng không có quá nhiều ý nghĩa, bởi vì ở backline đối phương vẫn còn đó một block size rất mạnh. Matchup này của mình cũng không còn quá nhiều cửa chơi. Và Clock Size hoàn toàn có thể giành được chiến thắng trước Jump Club, dẫu cho Pokemon này của mình đang dẫn trước về mặt năng lượng. Đòn Slug Bomb đến từ phía Clock Size là rất mạnh. Chỉ cần 2 đòn Slug Bomb đi trúng đích và Clock Size hoàn toàn có thể farm down được Jump Club của mình. Mình quyết định quay trở lại với Dunspace và CMB Malama để đòn Charmu. Điều này cũng không quá quan trọng, bởi vì dù cho Malama tung ra đòn Super Power thì họ vẫn sẽ kịp thời hạ gục được Jump Club của mình với Clock Size. Và ngoài ra họ vẫn còn đang up một shield và với mình. Rất đáng tiếc bởi vì cả hai Pokemon ở backline của đối phương đều có thể chống lại rất tốt Jump Club của mình. Mình không có quá nhiều cửa chơi trong game đấu này. Game đấu tiếp theo mình đã quyết định đổi sang Clock Size Delete. Và Clock Size của mình đã gặp phải một đối trọng, đó chính là Marowak. Ngay lập tức mình đã swap sang Pokemon thứ hai của mình, đó chính là Gastrodon. Gastrodon cũng không phải là có một matchup quá tồi đối với Marowak. Tuy nhiên không hiểu lý do vì sao sau khi tung một đòn Bone Club đi trúng đích, đối phương lại chuyển sang Toxapex. Đây không phải là một matchup tốt cho Toxapex, bởi vì mình hoàn toàn có thể giành được Switch trong game đấu này bằng cách shield chính xác đòn Bright và sau đó hoàn toàn farm down Toxapex của đối phương. Và khi Marowak quay trở lại, mình có thể thả một đòn Up Power để đe dọa lên Pokemon này, và gần như đối phương bắt buộc phải shield đòn đó. Đúng như vậy, Marowak quay trở lại, mình thả đòn Body Slam thay vì đòn Up Power, vì mình cho rằng đối phương sẽ chọn shield. Đúng như vậy, đối phương đã shield và mình vẫn còn đủ năng lượng để tiếp tục thả một đòn Body Slam nữa. Điều này sẽ tạo điều kiện thuận lợi cho hoặc là Malama hoặc là Jump Club của mình nhảy vào và hạ gục được Marowak. Mình đã chọn Jump Club bởi vì Jump Club hoàn toàn receive các fast move Mudslap đến từ phía Kanto Marowak, đồng thời các trạc move Rock Slide tuy là super fatty nhưng cũng không ra được quá nhiều damage. Mình tung vào Clock Size để đối đầu với Dewgong, và có lẽ như mình đã bị mất một turn tương đối là khó hiểu, bởi vì game đang rất lag những ngày này. Clock Size của mình bắt buộc phải tung được một đòn Stone Edge đi trúng đích để có thể đưa Dewgong một trong tầm mà mình có thể hạ gục với Jump Club. Lần này mình đã quyết định shield đòn Charmu Ice Wing thứ hai đến từ phía Dewgong và tung một đòn Stone Edge lên trên Pokemon Dewgong của đối phương. Nếu như Stone Edge đi trúng đích, mình hoàn toàn có thể nhảy ngược lại Jump Club và cố gắng tung một đòn Energy Ball đi trúng đích. Nhưng không hiểu sao game lại khiến cho mình overfarm thêm rất nhiều, và điều này khiến cho nó trở nên khó khăn hơn mình tưởng, bởi vì một đòn Energy Ball tuy vẫn có thể hạ gục được Dewgong, tuy nhiên hy vọng rằng đối phương sẽ không kịp thời sạc được một Charmu Bone Club. Và mình gặp may mắn khi kịp thời xả được một đòn Energy Ball trước khi Kanto Marowak xả được một Charmu. Mình giành được chiến thắng tương đối là kịch trong game đấu đó. Một lần nữa chúng ta lại có một Helix khác, đó chính là Marowak, đó chính là Malama. Không hiểu sao các trận đấu của chúng ta, và đặc biệt là từ ở trang 2500 đến 2750 mình liên tục gặp Betlix các bạn ạ. Kể ra 10 trận thì chúng ta phải có đến 7 đến 8 trận gặp Betlix, tương đối là khó hiểu. Nếu bảo là không phải do thuật toán thì cũng không ai tin đâu.
Lần này có cả Best Swap nữa, Manibus đối đầu với Gastrodon. Và có vẻ như game đấu sẽ over tại đây. Bởi vì Manibus có năng lượng sẽ đấu rất tốt trong các trận đấu với Clockside lẫn trong gấp của mình. Và mình hy vọng rằng mình đã quay trở lại với Clockside để đối đầu với Manibus. Đối phương đã quay trở lại với Lama Lama và CMB mình đã đòn shot mua đầu tiên. Nếu như đây là foul play thì mình vẫn sẽ còn sống sót và tung ra đòn shot mua ít play. Dù cho ít play đi trúng đích thì mình cho rằng Malama của đối phương vẫn sẽ sống. Tuy nhiên đối phương đã chọn siêu đòn này và mình hy vọng rằng mình có thể sạc được thêm một đòn Stoned. Như vậy là đối phương đã lên được một shot mua nữa trước khi Pokemon của mình lên được đòn shot mua Stoned. Và mình vẫn kịp thời tung được đòn Stoned trước khi đòn Sideway đi xuyên qua. Và Stoned lấy được siêu cuối cùng của đối phương, quay ngược trở lại với Gastrodon và mình đã draw out được Manibus một lần nữa. Trong một kèo đấu này thì mình cần phải tung thêm một đòn Body Slam đi trúng đích nữa để đưa Manibus vào trong tầm mà trong lớp của mình có thể hạ gục được. Mình đã mắc sai lầm khi không tung đòn Body Slam, thêm một đòn Body Slam nữa. Và điều này khiến cho matchup này trở nên khó khăn hơn rất nhiều. Manibus hoàn toàn có thể tung đến 3 đòn Aerial để hạ gục trong lớp của mình. Do đó mình cần phải tung 2 đòn Aerial liên tiếp để hạ gục Manibus của đối phương. Mình đã nhảy sang Clockside để catch được đòn shot mua Aerial Ace đến từ phía Manibus và hy vọng rằng trong lớp với năng lượng có thể làm được một điều gì đó với Pokemon ở backline của đối phương, và đó là Azumarill. Tình hình càng trở nên tệ hơn khi Azumarill hoàn toàn có thể tranh được 2 đòn shot mua đến từ phía trong lớp. Đây có thể là gọi là một game đấu mà đối phương hoàn toàn đã được align để có thể giành được chiến thắng trong game đấu này. Đòn chặt mu Ice Beam từ phía Azumarill đã one shot được trong lớp của mình để về chiến thắng dành trong game đấu dành cho đối phương. Các trận đấu PvP của mình với một team Malama, Dunsbay và trong lớp đến đây là kết thúc. Mình hy vọng rằng các bạn sẽ thích video này của mình. Nếu như các bạn thích, hãy để lại cho mình một like, một comment và đặc biệt là subscribe kênh Thunderstorm Go. Trong những ngày sắp đến thì mình sẽ tiếp tục làm ra những video có chất lượng cao hơn nữa đến cho các bạn. Chào tạm biệt tất cả các bạn.